Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 85, sau khi Vương Lâm xử đẹp lão già Thường Đại Vĩ, anh ấy liền phóng về phía gian phòng có linh lực mạnh nhất. Vừa bước vào bên trong, Vương Lâm lập tức lao về phía tên tu sĩ đang tu luyện. Sau đó, chưa để tên kia phản kháng, anh ấy đã điểm vào mi tâm của hắn. Chỉ trong giây lát, tên tu sĩ kia đã đứng hình. Làm xong, Vương Lâm lấy ra phi kiếm rồi phóng thẳng vào vách tường. Cơ thể lấy phi kiếm nhanh chóng lướt qua từng hang động. Một lúc sau, phi kiếm mới dừng lại, nhìn hang động thanh âm vang lên nói: "Linh mạch đây rồi." Nói xong, Vương Lâm cũng liền thu lại phi kiếm rồi huyễn hóa, biến phi kiếm thành một cái cấm chế trói buộc tên tu sĩ trong động lại. Làm xong, anh ấy liền theo con đường mà phi kiếm mở ra mà tiến thẳng vào hang động có linh mạch nồng đậm nhất. Tới đây, Vương Lâm cũng không chần chừ, anh ấy ngay lập tức ngồi xuống hấp thu và bắt đầu quá trình đột phá kết đan. Nhất thời, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, linh lực cuồn cuộn cũng lập tức chảy xuôi vào cơ thể của anh ấy. Chỉ trong nháy mắt, từng vòng sáng cũng liền tỏa ra từ người Vương Lâm. Giờ khắc đó, Vương Lâm đã liều mạng hấp thu linh lực. Thế nhưng cũng vì vậy mà chẳng bao lâu sau, cơ thể của Vương Lâm bắt đầu xuất hiện những vết rách rồi từ từ lan rộng. Đồng thời vào lúc đó, hai mắt của Vương Lâm cũng rỉ ra những giọt huyết sắc. Ấn ký mà Tôn Thái Phong ấn để lại cũng dần sáng lên. Ngay lập tức, linh lực trùng kích vào phong ấn làm Vương Lâm đau đớn rồi ngã xuống. Thế nhưng ngay lập tức, anh ấy lại tiếp tục ngồi ngay ngắn lại, hai tay bấm quyết rồi quát: "Làm lại!" Lời vừa nói ra, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, khối cực phẩm linh thạch cũng liền phóng ra, rồi vỡ thành từng mảnh. Theo đó, linh lực từ tứ phía lại một lần nữa ầm ầm chảy vào cơ thể anh ấy. Lại một lần nữa, cơ thể của Vương Lâm lại đột nhiên xuất hiện những vết rách hư không, lan tràn, rồi dần dần lan ra khắp cơ thể. Sau khắc đó, mặc dù rất đau đớn, thế nhưng Vương Lâm vẫn kiên trì ngồi yên lặng tại chỗ và trùng kích phong ấn. Và để rồi rốt cuộc, khi hai mắt Vương Lâm mở ra, một tiếng ầm theo đó cũng bạo phát, kinh khí xung quanh như nổ tung. Chỉ trong nháy mắt, tu vi anh ấy đã tăng vọt qua từng cảnh giới, phong ấn cứ thế dần bị phá vỡ hoàn toàn mà không còn tác dụng nữa. Sau đó, Vương Lâm gầm lên một tiếng quát: "Nguyên Anh sơ kỳ, phá!" Lời vừa dứt, một cỗ năng lượng kinh khủng ầm ầm bạo phát, khiến ngọn núi như rung chuyển. Nhất thời, toàn bộ cỏ cây hoa lá toàn bộ bị héo rũ, linh mạch ở nơi đây cũng lập tức bị Vương Lâm hút cạn, sức sống hoàn toàn biến mất. Giờ phút đó, toàn bộ tu sĩ trong núi cảm nhận được nguy hiểm cũng liền vọt ra bên ngoài, ngay cả Vương Lâm, ngay khi vừa đột phá, anh ấy cũng mau chóng đi ra. Khi lướt nhìn qua thấy Liễu Mi, Vương Lâm khẽ động dung nhưng lại chẳng quan tâm. Cảm nhận cơ thể đã đột phá tới Nguyên Anh trung kỳ đỉnh, Vương Lâm mới thở phào. Còn xung quanh, những tiếng xì xào bàn tán không ngừng vang lên, đến khi ba tên trưởng lão Nguyên Anh xuất hiện, nơi đây mới yên ắng trở lại. Ngay lập tức, ba lão liền ra lệnh cho toàn bộ đệ tử không ai được phép rời đi. Nghe vậy, mọi người cũng mau chóng tản ra. Còn Vương Lâm ngồi xuống một cái gốc cây, anh ấy lại tiếp tục tiến hành thủ nạp. Cứ thế không lâu sau, kiểm tra ngọn núi này xong, ba tên Nguyên Anh mới trở ra. Thế nhưng đảo mắt nhìn qua toàn bộ đệ tử, bọn họ lại không phát hiện ra điều gì bất thường. Tuy nhiên, ba tên Nguyên Anh này không dễ chơi. Sau khi bẩm báo lên trên, bọn họ liền bắt đám đệ tử vừa rồi chia thành từng nhóm để kiểm tra. Nhất thời, lần lượt từng người một, họ đều bị đám tu sĩ Nguyên Anh kia điểm lên mi tâm một cái để kiểm tra. Vài lượt trôi qua, ở phía sau có một tên tu sĩ lại bất ngờ bỏ chạy. Đáng tiếc, tên tu sĩ Nguyên Anh chỉ cần phóng ra một bàn tay, tu sĩ kia cũng trực tiếp bỏ mạng. Đến lượt Vương Lâm, đám người kia cũng kiểm tra, thế nhưng lại không phát hiện ra điều gì. Sau đó, anh ấy được bố trí tới một gian mật thất khác để tu luyện. Ở tại bên trong mật thất, Vương Lâm ngồi lặng yên lẩm bẩm suy nghĩ, thì ra anh ấy đã phát hiện ra ngọn núi lúc trước mình hấp thu linh mạch cũng chỉ là một nhánh nhỏ mà thôi. Ở nơi đây còn ẩn chứa một cái mắt trận chứa đựng linh mạch còn lớn hơn. Nhiều đó có thể đủ để Vương Lâm đột phá và phá bỏ hoàn toàn phong ấn và khôi phục tu vi. Nghĩ đến đây, Vương Lâm lại nhớ đến việc tiến vào nội môn của Luyện Hồn Tông. Trong đầu nảy ra ý đồ, Vương Lâm lẩm bẩm nói: tu vi khôi phục tới Nguyên Anh trung kỳ, có thể nuốt tinh ngọc một lần nữa. Nói rồi, Vương Lâm liền lấy ra tinh ngọc, sau đó nuốt nó vào, rồi chịu đựng từng nỗi đau đớn truyền đến. Cùng lúc này, ở tại nơi xa, Chu Như đang chơi đùa cùng Tiểu Bạch, nhìn con hổ kia, Chu Như quát: "Tiểu Bạch, ngươi không nghe lời, tối nay ta phạt ngươi cầm đũa ăn cơm." Nghe vậy, con hổ liền gầm lên một tiếng bi thương. Thấy thế, Chu Như lại quát: "Ngươi làm gì mà gầm to thế?" "À, ta đột nhiên nghĩ ra một trò rất vui. Tiểu Bạch, ngươi hãy học kêu như mèo được không?" Nghe được lời này, Bạch hổ lại tiếp tục gầm lên những tiếng thê lương. Còn Chu Như nhìn về phía xa, bất chợt cô bé lẩm bẩm nói: "Cũng không biết Thúc Thúc ra sao rồi, sao vẫn không quay về? Tiểu Bạch, ngươi có nhớ Thúc Thúc không?" Nghe vậy, Thiết Nham khoanh chân ngồi dưới bảo tháp, ánh mắt lộ nét hiền từ nhìn Tiểu Chu. Hồi lâu sau, lão cũng thở dài một tiếng. Cứ thế, theo ánh mắt Thiết Nham nhìn về phía xa, khoảng không cũng mau chóng qua đi. Ở tại Luyện Hồn Tông lúc này đã xuất hiện rất đông người. Hôm nay chính là ngày tuyển chọn ngoại môn đệ tử để trở thành nội môn. Còn Vương Lâm ở trong hang động, anh ấy bây giờ mới mở hai mắt, tu vi cũng đã khôi phục tới Nguyên Anh hậu kỳ đại viên mãn. Tới đây, anh ấy khẽ lẩm bẩm nói: kỳ ngộ lần này khiến ta mơ hồ hiểu ra ý cảnh của mình. Nếu có thể quay trở lại, có thể thấy sinh chính là sinh, tử là tử,
thì ý cảnh có thể đột phá, đạt tới hóa thần hậu kỳ. Năm đó, khi còn ở tiên giới, Chu Giật tiền bối tặng ta một mảnh vấn đỉnh chi tinh, có thể giúp cho ta tăng khả năng đạt tới vấn đỉnh. Vấn đỉnh, không biết tới năm tháng nào ta mới có thể chạm tới. Thiên Vận Tử nhận ta làm đồ đệ, có lẽ ta nên nhanh chóng tới tìm ông ta. Nói rồi, Phương Lâm định rời đi thì lại nhìn thấy Liễu Mi ở đằng xa đang nhìn mình. Thấy thế, anh ấy liền phóng người lại chỗ nữ nhân kia rồi nói: "Ngươi biết ta sao?" "Ngươi không nhớ ta ư? Ta là Liễu Mi, năm đó ở Hằng Nhạc phái chúng ta đã gặp nhau." "Ta chỉ biết Liễu Mi, một nữ tử trời sinh có thủy linh căn của Huyền Đạo Tông mà thôi. Nữ tử kia cũng không phải là đệ tử của Chu Tước Quốc." "Phương sư huynh nói vậy là có ý gì? Sợ là chúng ta có chút hiểu lầm. Có thể xuất hiện ở Huyền Đạo Tông, lại có thể đi vào Luyện Hồn Tông, ngoài Chu Tước Quốc, còn người của Chu Chân Quốc nào có thể làm được điều này? Chỉ như thế mà đã đoán ta là đệ tử của Chu Tước Quốc, Vương sư huynh quả là tinh tường." "Đúng vậy, ta chính là người của Chu Tước Quốc." "So sách ngươi sao? Chiếc vòng trên tay ngươi, ta đã thấy trên người Hồng Diệp." Vừa nói dứt lời, thân thể Vương Lâm vừa nhẹ nhàng bay lên rời khỏi nơi này. Tới đây, Liễu Mi cúi đầu nhìn thoáng qua chiếc vòng trên tay mình rồi thì thào nói: 500 năm không gặp, hắn đã thay đổi rất nhiều, thiếu niên ngây thơ năm đó giờ đã không còn. Hiện tại, nội tâm hắn cứng như thép, chẳng qua không biết đạo tâm của hắn là gì đây. Nói rồi, ánh mắt cô ta lại hướng về phía xa, nơi có rất nhiều đệ tử Luyện Hồn Tông đang tập trung ở đó. Lúc này, ở vị trí trung tâm đang diễn ra từng trận chiến. Hiển nhiên, cuộc tuyển chọn này cũng hết sức khốc liệt. Cứ thế, từng người thua cuộc cũng nhanh chóng ngã xuống. Và sau một hồi, rốt cuộc cũng đến lượt Vương Lâm. Và tất nhiên, bằng vào tài luyện chế cấm phiên của mình, anh ấy chẳng gặp chút khó khăn nào mà nhanh chóng đánh bại đối thủ. Cứ thế thời gian nhanh chóng qua đi, từng trận chiến cũng kết thúc, 7 ngoại môn đệ tử đã được nhắm tới, trong đó có Vương Lâm. Tuy nhiên, Vương Lâm lại để ý tới một tên mới chỉ là kết đan, thế nhưng hắn lại biết tử chú thuật. Mặc dù vậy, Vương Lâm vẫn chưa phải đối đầu với hắn. Trải qua thời gian, rốt cuộc cũng gần đến vòng cuối cùng, đối thủ của Vương Lâm chính là tên tu sĩ bị anh ấy trói lại ở bên trong núi lúc trước. Thế nhưng vừa lên đài, ngay khi trận đấu chưa bắt đầu, cái tên tu sĩ này đã liền nhận thua trước Vương Lâm. Cũng bởi vậy, Vương Lâm đã lọt vào vòng trong. Trận chiến cuối cùng này, anh ấy phải đối đầu với gã tu sĩ biết tử chú thuật kia, hắn là Tư Mã. Vừa khi bắt đầu trận chiến, ánh mắt Tư Mã đã liền hiện lên sát ý. Sau đó, một luồng ánh đỏ trong mắt lấp lánh, tay phải chỉ một cái, quát khẽ: "Tử!" Đối diện với nó, ánh mắt Vương Lâm lóe ra quang mang kỳ dị, thân mình hắn vẫn đứng nguyên tại chỗ để tử chú thuật đánh trúng. Theo Vương Lâm cảm nhận, tử chú thuật uy lực tuy mạnh, nhưng so với cực cảnh của mình năm đó thì kém hơn rất nhiều. Cũng bởi vậy, Vương Lâm chỉ cần khẽ động thân, tử chú thuật trong cơ thể liền bị tiêu trừ, tên Tư Mã kia bị phản phệ, trên miệng thổ huyết. Tới đây, trận chiến kết thúc, một tên chủ trì trận đấu xuất hiện ôm quyền hướng về phía Vương Lâm nói: "Tại hạ Vương Chấn, lần sau gặp lại, Vương mỗ sẽ gọi ngươi là sư đệ. Thanh Mộc, theo ta đi gặp trưởng lão." Nghe vậy, Vương Lâm mỉm cười gật đầu, cùng đối phương hóa thành một đạo cầu vồng, một trước một sau hướng về phía nội môn của Luyện Hồn Tông bay đi. Và liệu rằng tập 86 sẽ còn diễn biến gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!